Từng là thành viên trong ngũ hổ tướng ở TVB một thời, Thăng Chấn Nghiệp lại có tuổi xế chiều cơ cực, cuộc đời chìm nổi đến xót xa. Thăng Chấn Nghiệp gia nhập TVB vào thập niên 80, anh là một trong 5 thành viên của nhóm diễn viên ngũ hổ tướng, gồm có Huỳnh Nhật Hoa, Lưu Đức Hoa, Miêu Kiều Vĩ, Lương Triều Vĩ. Nam diễn viên có ngoại hình thư sinh, lãng tử và thường được giao các vai đại hiệp trượng nghĩa. Trong đó, vai diễn chàng anh hùng lãng tử Yến Thanh trong Lâm Xung năm 1986 từng chiếm được nhiều tình cảm của công chúng. Yến Thanh của Thăng Chấn Nghiệp khiến người xem nhớ mãi bởi ngoại hình hào hoa phong nhã và sự trung tình của nhân vật. Đẹp trai, hào hiệp và tạo thiện cảm cho khán giả, vai diễn này đã được các bà nội trợ thời đó yêu mến. Tới độ khi ra đường, họ còn thường xuyên gọi anh bằng cái tên lãng tử Yến Thanh này. Sự nghiệp của Thăng Chấn Nghiệp so với 4 người còn lại trong ngũ hổ tướng của thật là không bằng. Anh có ngoại hình, có diễn xuất tốt, nhưng lại không gặp thời và bật lên cao như 4 người kia. Sang thập niên 90, tên tuổi của Thăng Chấn Nghiệp dần đi xuống khi anh quyết định qua đại lục lập nghiệp. Nhiều năm trôi qua, nam tài tử giờ chỉ đóng vai phụ trong phim đại lục, là diễn viên hạng B không có danh tiếng. Về đời tư, Thăng Chấn Nghiệp trải qua nhiều sóng gió trong chuyện tình cảm. Nổi bật nhất chính là mối tình với cố ngôi sao ông Mỹ Linh. Năm 1982, cả hai cùng tham gia phim Thập Tam Muội và nảy sinh phim Giả Tình Thật từ đó. Họ nhanh chóng công khai và được khen ngợi là cặp trai tài gái sắc của TVB. Cứ ngỡ mọi chuyện sẽ êm đềm, cho đến khi danh tiếng cả hai gia tăng. Mỗi người lúc này đều có công việc riêng của mình, ít có thời gian gặp nhau. Thăng Chấn Nghiệp lại bị đồn đại trăng hoa, khiến cho ông Mỹ Linh càng dùng những cách giữ chặt anh hơn nữa. Việc này càng làm mối quan hệ của cả hai thêm mâu thuẫn và căng thẳng. Vì buồn tình mà ông Mỹ Linh dần sa vào rượu chè, dẫn tới hình tượng trong sáng mà cô xây dựng bị ảnh hưởng. Đỉnh điểm vào ngày 11 tháng 5 năm 1985, khi cả hai cùng tham gia một buổi tiệc, Thăng Chấn Nghiệp vì thấy nữ diễn viên nhảy với người khác mà anh đã mời Ngô Quân Như nhảy cùng. Việc này chỉ để ăn miếng trả miếng, chọc tức ông Mỹ Linh mà thôi. Không ngờ ngày 13 tháng 5 năm 1985, cả hai đã cãi nhau kịch liệt ở phòng hóa trang của nhà đài TVB. Ông Mỹ Linh khi đó đã nói lời chia tay Thăng Chấn Nghiệp. Sáng hôm sau, cô được phát hiện đã tự tử do dùng rượu, thuốc ngủ và mở khí ga trong nhà riêng. Ông Mỹ Linh qua đời ở tuổi 26. Trước khi chết, cô còn để lại dòng chữ trên cuốn lịch ở đầu giường là Darling, một love you. Đây được xem là những lời cuối cùng cô gửi tới Thăng Chấn Nghiệp. Cái chết của ông Mỹ Linh đã ám ảnh Thăng Chấn Nghiệp suốt thời gian dài. Sự nghiệp của anh lúc đó ở TVB cũng ảnh hưởng không ít. Truyền thông và khán giả chỉ trích, đổ lỗi cho nam diễn viên rất nhiều. Bản thân anh cũng đau khổ vì đã hành xử bồng bột, để người yêu tổn thương và chọn cách giải thoát là cái chết. Thăng Chấn Nghiệp đã lên tiếng thanh minh nhưng không thành công. Ông rơi vào khủng hoảng tinh thần, bỏ bê công việc. Ông thậm chí phải đi điều trị tâm lý một thời gian trước khi quyết định rời Hồng Kông sang đại lục tìm kiếm cơ hội và né tránh dư luận. 30 năm sau khi ông Mỹ Linh qua đời, Thăng Chấn Nghiệp mới đủ bình tĩnh để nhắc lại sự việc năm xưa. Ông thanh minh bản thân không phải kẻ bội bạc và những cáo buộc, nghi vấn trong quá khứ với ông là sai lầm. Mọi việc đều do sự sắp đặt của số mệnh. Tôi cũng đã chịu đựng nhiều rồi. Ông trời biết tôi là người tốt hay kẻ xấu. Những việc đã qua đó làm tôi đối diện với cuộc đời một cách tích cực hơn, ông nhắc lại. Nói về người cũ, Thăng Chấn Nghiệp chia sẻ, tôi đã nhớ về cô ấy ông Mỹ Linh suốt bao nhiêu năm. Nếu giờ đây còn nhớ thương nhiều thì không công bằng với vợ tôi. Có rất nhiều cảnh tượng trong đời người và chẳng thể xóa được tất cả những hình ảnh trong quá khứ. Nhưng chúng ta cần nhìn vào cuộc sống trước mắt. Tôi cũng có gánh nặng gia đình. Vì thế, tôi cố gắng không muốn gợi lại chuyện này, không muốn nhắc tới cô ấy. Năm 1991, anh kết hôn với nữ diễn viên Vương Khôn đến nhỏ hơn anh 13 tuổi. Cả hai có với nhau 3 mặt con. Cuộc hôn nhân này không ồn ào và lặng lẽ trôi qua êm ấm. Cho tới năm 2001, họ ly hôn. Dù vậy, giữa họ vẫn có sợi dây kết nối đó là 3 con nhỏ. Vì vậy, Thăng Chấn Nghiệp vẫn đều đặn chu cấp tiền, quan tâm vợ cũ và các con. Vợ cũ Khương Khôn của nam diễn viên cũng không tiếc lời khen ngợi ông. Thăng Chấn Nghiệp là một người đàn ông có trách nhiệm, tôi coi anh ấy như người thân của mình. Mặc dù anh ấy sống ở đại lục nhưng vẫn thường trở về thăm và chu cấp tiền cho các con. Sau khi ly hôn, Thăng Chấn Nghiệp quay trở lại với bạn gái cũ tên Thăng Quân Long. Cả hai có với nhau một con trai tên Thăng Quân Long dù không đăng ký kết hôn. Đến năm 2008, khi đã ở tuổi 50, Thăng Chấn Nghiệp gây bất ngờ khi tái hôn với người phụ nữ nhỏ hơn ông 25 tuổi tên Văn Tịnh. Tháng 9 cùng năm, họ chào đón cặp con gái sinh đôi tên Thăng Điềm Điềm và Thăng Viên Viên ra đời. Được biết, Văn Tịnh là một người phụ nữ rất tài năng. Cô từng là người điều hành và đảm nhận chức giám đốc của một công ty truyền thông. Thời điểm cả hai công khai đến với nhau, họ từng nhận không ít phản đối vì khoảng cách tuổi tác. Tuy nhiên, sau nhiều năm chung sống hạnh phúc, Thăng Chấn Nghiệp và Văn Tịnh nhận được nhiều cảm tình của khán giả. Họ trở thành gia đình hình mẫu trong làng giải trí. Ngoài hai người con lớn đã trưởng thành, hiện Thăng Chấn Nghiệp vẫn phải có trách nhiệm nuôi dạy 4 người con. Cuộc sống không quá khó khăn, nhưng ở tuổi 64, ông vẫn phải miệt mài làm việc để đủ kinh tế chăm lo cho vợ và các con. Ở tuổi xế chiều, ông không thể tham gia đóng phim như trước mà chỉ có thể chạy xô tại các tụ điểm nhỏ, quảng cáo cho các sản phẩm. Năm 2021, truyền thông Hoa ngữ đưa tin, Thăng Chấn Nghiệp biểu diễn tại một đám cưới. Dù đã có tuổi và không còn điển trai như xưa nhưng Yến Thanh nức tiếng một thời vẫn vui vẻ giao lưu,
trò chuyện với khán giả. Nếu so với các ngũ hổ tướng còn lại thì của thật, Thăng Chấn Nghiệp vừa mất đi danh tiếng bên điện ảnh, cũng vừa mất đi nhan sắc một thời. Lúc này chỉ còn là một ông già vẫn mang gánh nặng nuôi gia đình trên vai. Bù lại, các con của Thăng Chấn Nghiệp cũng quyết chí học hành, đó cũng là tự hào của anh.